Nhân anh cha và con và thánh thần. Amen. Ngày thứ bốn, này mẹ hằng cứu chung, bước chân chung dịu dàng, mẹ to nét vui cười, an nỗi lòng chúng con đang lưu lạc. Khác nào cây thanh chỗ một ba hoa trong sạch ven tiền, và thơm đủ mỗi mùi nhân đức. Ấy là Giêsu con mẹ, xin tay mẹ trao người cho chúng con, thì lòng chúng con càng đáng kính mến người một cách êm ái dịu dàng hơn nữa. Con thấy nơi thượng đình mẹ chiêu là một vì sao sáng lang, ấy chẳng phải mẹ là sao mai ngọc lên mà báo tin cho chúng con biết. Ngày phần rỗi và ngày kia Chúa đã tỏ ráng và làm cho chúng con trong cây xe chẳng thấy ngày vinh phước đời đời chẳng ngày tiếng lặng đó sao. Mẹ chẳng phải là ngôi sao ngoài tiếng ca, làm cho thiên hạ đang phải những cơn bão bùng giông tố tôi tâm mù mịt đang lúc lòng trong cây đó sao. Tay mẹ đất đang mến thương, mẹ làm cho gánh bốn phần chúng con ra nhẹ nhàng, làm cho ách Chúa Giêsu Kitô ra êm mãi là giường nào. Nên mỗi sự nhớ đến mẹ thì đã làm cho con đang vui vẻ trong lòng. Mỗi sự kêu tên mẹ đủ làm cho linh hồn con tơ lỡ lại đắng bình an. Xin mẹ để cho con lặp đi lặp lại lời này luôn. Ôi mẹ rất đáng mến thương, con thương mến mẹ, con nhờ mẹ và hiệp với mẹ mà thương mến con cực thân mẹ. Ôi mẹ là từ trong cây con, xin mẹ nhận lời con. Lạy cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện đến cha cả sáng, lấy cha thì đến, ý cha thì hiện trên đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin cho để chúng con xa chưa cam dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Amen. Xin mừng Maria đợi ơn phúc đi Chúa Trời ở cùng bà. Bà có phúc lá hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà cũng phúc lạ. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Amen. Thánh nhân Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần. Như đã có trước vô cùng và bây giờ và có và đời đời chẳng cùng. Amen. Lấy thân nữ đồng sinh Maria là mẹ rất nhân từ, xin hãy nhớ xưa nay chưa từng nghe có người nào chạy đến cùng đường mẹ, xin bầu chữa cứu dùm mà đường mẹ từ bỏ chẳng nhầm lời. Nhân vì sự ấy con thấy lòng trong cậy thân vang chạy đến sắp mẹ xuống dưới chân đường mẹ là nữ đồng tình trên hết ta kẻ đồng tình. Xin đường mẹ đoái đến con là kẻ tội lỗi, lấy mẹ là mẹ chúa cứu thế. Xin cho bỏ lời con kêu xin một chủ lòng thương đã nhận lời con cùng. Amen. Lạy nữ vương gia đình, mẹ ở đây với chúng con vui buồn sương khổ, mẹ con cùng nhau chia sẻ. Xa mẹ chúng con biết cây trong ai, đời chúng con gian nan khổ sở, gia đình chúng con long đong tối ngày. Nhưng có mẹ ở bên chúng con thấy quên hết ưu phiền, vui sống qua kiếp lưu đầy, mong ngày sống sung sướng cùng mẹ muôn đời trên thiên đàng. Amen.